Xin chào các bạn. Để những cây hoa phong lan có được rất nhiều nụ hoa, những nụ hoa phát triển được nhanh hơn, cây luôn xanh tốt, khỏe mạnh. Có một cách rất đơn giản để chúng ta giúp cho rễ phát triển được khỏe mạnh hơn. Đó chính là một cách trồng mới mình muốn chia sẻ đến các bạn. Và với cách trồng này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn phát triển và có nhiều hoa. Chúng ta nhờ một loại phân bón hữu cơ mới. Nó rất dễ chăm sóc. Những cây rất yếu sẽ luôn được hồi sinh. Nụ hoa phát triển nhanh. Và với cách trồng đơn giản này, các bạn sẽ tiết kiệm được rất nhiều thời gian. Và chúng ta có những chậu hoa phong lan không cần phải tưới nước. Nó luôn có rất nhiều rễ khỏe mạnh. Các bạn có thể trồng trên những loại chậu khác nhau. Cây đều phát triển và có rất nhiều hoa. Những nụ hoa sẽ mọc rất nhiều. Hoa luôn tươi đẹp và rực rỡ. Hoa đẹp quanh năm. Các bạn sử dụng gạo. Gạo có chứa rất nhiều vitamin B và dồi dào các khoáng chất, giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển và có rất nhiều hoa. Hãy dùng 3 thìa. Cho vào 500ml nước. Các bạn đậy lại và để sau 2 giờ. Các bạn sử dụng thêm cà phê. Khi chúng ta chăm sóc những cây hoa lan, các bạn nên dùng cà phê. Và đây là dưỡng chất hữu cơ, không chỉ tốt cho hoa lan mà rất tốt cho những cây trồng khác phát triển và có được nhiều hoa. Hãy dùng 1 thìa. Cho vào 500ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Khi một cây hoa lan mua về hoặc đã trồng, nếu các bạn thấy những chiếc lá ở gần gốc nó bị vàng hoặc hư, chúng ta nên bỏ ra và hãy cách ly những cây này ra khỏi những cây khỏe mạnh. Và những cây hoa lan mua về đa phần được trồng trong chất trồng công nghiệp. Nó giữ ẩm rất nhiều. Và nếu chúng ta không biết cách để chăm sóc bằng loại chất trồng này thì rễ sẽ bắt đầu bị thối. Và điều này sẽ làm cho những chiếc rễ còn lại bị thối theo. Nên các bạn khi trồng lại hoặc hồi sinh thì chúng ta nên gỡ bỏ tất cả những chất trồng này ra khỏi cây. Và nếu các bạn có sử dụng lại thì chúng ta nên sử dụng một lượng vừa đủ. Sau đó chúng ta sẽ cắt bỏ tất cả những rễ hư và những rễ bị thối. Các bạn cần kiểm tra thật kỹ những rễ này. Vì khi chúng ta thực hiện sót một vài rễ thì sẽ ảnh hưởng rất lớn đến hoa lan.
Và những cành hoa này các bạn nên cắt bỏ. Và nếu phần này vẫn còn tươi, chúng ta sẽ giữ lại để nó sẽ hồi sinh được những chùm hoa mới ngay tại đây. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Và trong mọi trường hợp, khi phục hồi bất kỳ một cây hoa lan nào thì các bạn vẫn phải làm điều này. Vì nếu các bạn không rửa sạch thì chúng ta trồng hoặc hồi sinh thì những cây hoa lan như thế này rất khó phát triển. Vì những cây này có đề kháng và sức sống rất kém so với những cây hoa lan bình thường. Và những chiếc lá này chúng ta cũng cần phải rửa cho thật sạch. Vì những loại côn trùng thường bám dưới mặt lá này. Sau đó các bạn sử dụng khăn sạch và chúng ta sẽ lau khô lại. Và đây là bước rất quan trọng. Nếu các bạn thực hiện hồi sinh hoa lan mà chúng ta bỏ qua bước này thì những cây hoa lan sẽ không phục hồi và không phát triển. Hoặc nếu các bạn có trồng lại thì chúng ta cũng thực hiện việc làm này. Vì khi những chiếc lá được làm sạch, nó sẽ tạo điều kiện cho nấm và vi khuẩn không phát triển thêm. Và điều này sẽ thúc đẩy giúp cho cây tăng cường quang hợp để trao đổi chất được dễ hơn. Sau khi nước cà phê đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Và sau 2 giờ, gạo đã chứa nhiều dưỡng chất. Các bạn khuấy đều lên. Và chúng ta hãy cho nước gạo vào chung. Các bạn cho thêm vào 500 ml nước. Sau đó các bạn sử dụng những miếng bông mềm. Và chúng ta hãy lau cho những chiếc lá này. Nó giúp cho những chiếc lá hoa lan luôn được sạch. Khi các bạn trồng lại hoặc phục hồi, nó sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và đây là một trong những chất hữu cơ rất an toàn. Và nó là một trong những điều kiện rất tuyệt vời để các bạn chăm sóc những cây hoa lan đang bị yếu hoặc kém phát triển. Nó sẽ giúp cho cây được phát triển rất nhanh. Các bạn hãy nhớ lau dưới mặt lá này. Khi chúng ta thực hiện việc phục hồi hoặc trồng hoa lan thì các bạn cần phải làm cho thật sạch. Các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Và hãy cho nước này vào. Các bạn để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho rễ mới được hồi sinh. Hoặc chúng ta có trồng lại thì cây phát triển rất tốt. Phần nước còn lại này các bạn đừng bỏ đi, mà chúng ta hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh, cây phát triển tốt và rất khỏe mạnh. Và chúng ta có thể áp dụng cách làm này để giúp cho những cây hoa lan của các bạn có được những chiếc lá xanh và cứng cáp hơn.
Dưới đây luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn. Các bạn hãy nhớ lau dưới mặt lá này. Và đây cũng là một trong những cách để loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất tốt. Nó tạo điều kiện cho những chiếc lá mới xanh hơn, khỏe hơn và rễ được hồi sinh. Và điều này sẽ giúp cho những cây hoa lan yếu và kém phát triển của các bạn, nó sẽ được phát triển rất tốt, mặc dù các bạn trồng trên những chậu khác nhau. Những cây có lá bị vàng hoặc kém phát triển thì đây là một trong những cách làm đơn giản mà các bạn dễ làm tại nhà nhất. Sau đó các bạn hãy tưới vào gốc của cây để những chiếc rễ được bảo vệ rất tốt và hoa lan được phát triển rất nhanh. Hoặc các bạn cũng có thể dùng nó để phun cho những chiếc lá. Và chúng ta nên thực hiện việc làm này vào buổi sáng. Các bạn không thực hiện vào ban đêm. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển có được bộ rễ khỏe mạnh hơn. Cây sẽ luôn được xanh tốt. Các bạn hãy nhớ phun dưới mặt lá này. Một trong những loại phân bón rất tuyệt vời mà chúng ta nên sử dụng. Sau đó các bạn lấy gốc hoa lan ra. Và đến lúc này, gốc cây đã được hấp thụ nhiều dưỡng chất có từ dinh dưỡng này rất tốt. Các bạn sẽ rất yên tâm để trồng lại hoặc hồi sinh cây. Chúng ta sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn tốt. Và đây là chất hữu cơ an toàn. Các bạn hãy bôi vào những phần thối của rễ hoặc những phần bị cắt của rễ. Và chúng ta cho một ít vào lõi của cây. Cách làm này sẽ giúp cho những phần này được kháng khuẩn khử trùng và hoa lan của chúng ta sẽ được phát triển nhanh. Và những phần nào mà các bạn gỡ bỏ những chiếc lá, chúng ta cũng cho bột quế vào đây. Nó sẽ giúp cho những phần này được khô và lành lại rất nhanh. Sau đó các bạn để cây hoa lan ở nơi mát trong một ngày. Và sau một ngày, khi các bạn thấy những chiếc rễ này nó đã được khô, và đây là thời điểm rất tốt để chúng ta hồi sinh cây, vì những chiếc rễ khô sẽ làm cho nấm và vi khuẩn không phát triển thêm. Và giai đoạn này các bạn sẽ hồi sinh hoặc trồng lại cây thì rất dễ dàng. Các bạn có thể trồng bằng bất kỳ loại chậu nào mà chúng ta thích. Sau đó các bạn dùng nước lọc và hãy cho vào đây. Và đây là bước rất quan trọng. Giai đoạn đầu các bạn chỉ cho một ít nước như thế này. Đặt cây ở nơi khô ráo thoáng mát và có ánh sáng.
Nước sẽ được những chiếc rễ này hút lên để giúp cho phần này được giữ ẩm. Và chúng ta chỉ thường xuyên kiểm tra nước ở đây. Nếu có rễ hư hoặc bị thối, các bạn cắt bỏ và thay nước. Và sử dụng nước phun sương cho cây mỗi tuần một lần để giúp cho lá không bị héo trong quá trình hồi sinh. Và những chiếc lá bị vàng sẽ dần được xanh và phát triển tốt trở lại. Với cách làm này, mình đã thực hiện thành công trên rất nhiều chậu hoa lan như thế này. Các bạn sẽ thấy những cây hoa lan phát triển rất tốt. Nó xanh và phát triển rất khỏe mạnh. Với phương pháp trồng này, chúng ta sẽ tiết kiệm thời gian. Các bạn sẽ có được những chiếc rễ hoa lan phát triển rất nhanh. Dù cây yếu ớt, nó vẫn được hồi sinh rễ khỏe mạnh. Và mình luôn có chia sẻ rất nhiều cách, các bạn có thể xem. Cây rất xanh và rất tốt. Và đây chỉ là giai đoạn đầu của những cây hoa lan được hồi sinh theo cách này. Và đây cũng là những chậu hoa lan mình đã thực hiện cách hồi sinh. Nó đã giúp cho cây hoa lan của chúng ta được phát triển rất nhanh. Những chiếc rễ này rất dài và phát triển rất tốt. Và đây là cách để những cây hoa lan rất yếu, nó có lá được xanh và khỏe hơn. Với những cây bị vàng lá và bị yếu thì các bạn sẽ thấy rễ phát triển rất vượt trội so với những cây hoa lan khác. Một phương pháp rất tuyệt vời. Và chúng ta có thể tận dụng điều kiện này để giúp cho những cây yếu và kém phát triển, nó sẽ được hồi sinh nhanh và dễ hơn. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ. Và đây là một trong những cách làm dễ và đơn giản nhất. Cây này lúc trước lá rất vàng và hiện tại nó đã được hồi sinh rất tốt. Và những chậu hoa lan này cũng vậy. Rễ nhỏ đã bắt đầu mọc lên và cây đã bắt đầu quá trình hình thành. Khi các bạn sử dụng nước thì độ ẩm được duy trì tốt. Nó đã giúp cho những chiếc rễ nhỏ trong khoảng thời gian từ 1 đến 2 tuần phát triển rất nhanh và rất nhiều. Và nếu rễ bị hư như thế này, các bạn hãy cắt bỏ. Và chúng ta sẽ tiến hành thay nước. Các bạn hãy cho nước mới vào. Và nó luôn giúp cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển của các bạn, nó phát triển được những cành hoa tốt hơn. Với những phương pháp này, các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Vì đối với hoa lan luôn có những cây rất nhanh và những cây rất chậm. Nhưng khi chúng ta thực hiện cách làm này thì nó sẽ giúp cho rễ được phát triển tốt và khỏe mạnh hơn rất nhiều. Luôn có những phụ đề và những cách làm mình đã có chia sẻ trên kênh. Các bạn có thể xem thêm. Cây rất yếu
thì nó vẫn có được bộ rễ khỏe mạnh. Đây là một cách rất tuyệt vời mà các bạn sẽ tiết kiệm rất nhiều chi phí. Chúng ta sẽ hồi sinh được những cây hoa lan rất yếu và nó vẫn được hồi sinh lá mới luôn, rất tốt và rất khỏe. Hy vọng từ những cách làm đơn giản và rất dễ này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều để chúng ta có được những cây hoa phong lan phát triển và có nhiều hoa nở đẹp rực rỡ hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công